Phân tích mạch nguồn đầu vào cho lật tộp Sony MBX247 EH. Nguồn từ adapter có mức áp là 19.5V, đi qua PCN2 và đi vào cuộn dây PL4 có tên là VA+, vào nằm chờ sẵn tại cực S của phép thuần PQ31. Chỉ khi mạch nhận dạng từ nguồn adapter hoạt động, xuất lệnh để điều khiển vào cực G của PQ31 dẫn thì mới đưa nguồn từ cực S sang cực D và vào đi tiếp. Đối với mạch nhận dạng của nguồn đầu vào, khi nguồn VA+ mới tới cực S của phép thuần PQ31, người ta lấy ngay nguồn tại đây về khối nhận dạng nguồn adapter. Chỉ khi đủ điều kiện thì phép thuần PQ31 mới dẫn tiếp tục cho nguồn đi đến chân 1, 2 cực A của PD18. Một phần của IC sạc ISL88731 đảm nhận công việc nhận dạng nguồn đầu vào từ adapter. Ta thấy là VA+ đi qua diode PD14, đi qua điện trở PR162. Ta thấy VA+ đi qua diode PD14, đi vào điện trở PR162 và đi vào chân 22 của IC sạc có tên là DC-in. Mục đích đầu tiên là vào khối ổn áp để tạo ra áp chuẩn là 3.2V. Cho dù VA+ có biến động thì áp 3.2 vẫn cố định và vào khối so sánh tích hợp trong IC sạc. Cùng lúc là nguồn VA+ chia áp qua cầu phân áp PR165, PR293 và PR164. Khi điện áp VA+ có mức áp là 19.5 thì áp vào chân 2 của IC sạc là AC-in sẽ có mức áp tương ứng là 3.53V và lớn hơn điện áp 3.2 là điện áp chuẩn trong IC sạc. Điện áp chuẩn trong mạch so sánh và sẽ có áp ra ở chân 13 của IC sạc ACOK là ở mức áp là cao là 4.7V, đặt vào cực G chân 5 của PQ35 và cuối cùng sẽ làm cho chân 6 của PQ35 là VA up có mức áp cao là 19.5V. Lệnh VA up cao đi đến chân 2 cực B của PQ5B làm cho PQ5B ngưng dẫn. Và khi PQ5B ngưng dẫn thì áp cực cơ của PQ31 phép thuần là có mức áp là 9.75V và làm cho nguồn từ S sẽ đi qua D và mang tên là VA. Áp 19.5V mang tên VA này sẽ tiếp tục đi qua diode chống ngược PD18 vào chân 1, 2 và đi ra chân 3
và đi qua điện trở gánh là PR155 và mang tên là Vin. Vin này, điện áp Vin này sẽ cấp cho toàn bộ máy khi sử dụng nguồn từ adapter. Lúc này thì đồng thời cắt nguồn từ pin là có mức áp là khoảng 10.8V ra khỏi máy. Cũng từ chân 13 của IC sạc, lệnh ACOK có điện áp là 4.7V cũng vào cực G. Chân 5 của PQ34. Cuối cùng mức áp này có tại chân 6 là cực D của PQ34 có mức áp là 3V là cao, thì mang tên là Asin. 3V mức áp và 3V Asin này sẽ đi về chân 64 của IO. Với mức áp này thì IO hiểu rằng máy đang được cấp nguồn từ adapter nên không phải cấp nguồn từ pin, nên nên máy hiểu và sẽ xuất khi chân 64 của IO có mức áp cao thì IO sẽ xuất ra chân tầm 2 lệnh DC trên C với mức thấp là 0V và chia làm hai nhánh. Nhánh thứ nhất đi từ chân tầm 2 đi qua PR13 làm cho PQ1 ngưng dẫn, nên cực G của PQ32 cao bằng cực S, nên PQ32 sẽ ngưng dẫn làm nguồn dẫn lên nguồn pin 10.8V chỉ tới cực D, chờ cho thể chỗ nguồn adapter khi ngắt kết nối adapter. Một nhánh khác là DC trên C sẽ đi đến cực B của PQ5A, để khi nguồn từ adapter không đủ mức tối thiểu là 17.6V. Lúc này DC trên C sẽ chuyển lên DC trên C ở IO sẽ chuyển lên dẫn. PQ31 là phép thuần là ngưng dẫn, cắt nguồn từ adapter không cho vào máy khi nguồn đầu vào là có mức áp dưới 17.6V.